Hello, chào mừng các bạn trở lại kênh YouTube Here and There with Mỹ Linh vui vẻ. Hôm nay thì mình sẽ tiếp tục phần 2 giới thiệu với các bạn đảo Ngọc Phú Quốc nha. Những điểm mình đã đi qua trong video này sẽ là Vinpearl Safari and Grand World. Giá vé vào cửa, người lớn 650.000 đồng, trẻ em 490.000 đồng, trẻ em dưới 1 mét thì được miễn phí. Vinpearl Safari được chia làm 2 khu chính. Một khu gọi là Yellow Line là khu vườn thú mở, có nghĩa là zoo đó các bạn. Ở khu này các bạn có thể đi bộ tham quan, hoặc là các bạn có thể đi xe điện. Trong khu này thì bạn phải trả thêm là 100.000 một người. Bạn khi đi xe điện này có điểm để dừng, chứ không phải muốn dừng chỗ nào cũng được. Thì khi người ta dừng lại cho mình, bạn có thể ra ngoài rồi tham quan, xong rồi trở lại cái next stop để leo lên xe điện đi tiếp. Thì có con thú vật nào trong Yellow Line, đó là khỉ, vượn, hươu, nai, voi, tê giác. Có sư tử, có cọp, nhưng mà nó nhốt trong chuồng rất là an toàn. Và có chim, có bò sát. Đó là khu Yellow Line. Và khu thứ nhì thì gọi là Red Line, là Safari bán hoang dã. Có nghĩa rằng bạn sẽ đi bằng xe bus. Đây là một khu vực đặc biệt không được đi bộ. Bạn sẽ ngồi xe bus nguyên một đoạn đường trong khu Safari này. Xe chạy một vòng khép kín, có cổng an toàn. Khoảng chừng đi nguyên một cái tuyến đường này khoảng chừng 25 đến 30 phút. Có hướng dẫn viên trong xe nói được tiếng Việt và tiếng Anh. Rồi bạn sẽ nhìn thấy được những con thú nào khi ở trên xe bus đi trong cái khu vườn Safari này. Đó là bạn sẽ nhìn thấy sư tử nè, cọp nè, đi hoang ở trong vườn luôn. Nhiều khi nó sẽ đi sát xe của bạn luôn. Bạn sẽ được nhìn thấy như vậy luôn. Rồi bạn sẽ được nhìn thấy tê giác, ngựa vằn, hươu cao cổ, linh dương, đà điểu và gấu. Thú được đi tự do ngay sát xe mình luôn, rất là ấn tượng luôn các bạn ơi, rất là thú vị, cho nên là mình rất thích Safari này. Khi mà các bạn đi xe bus này, lưu ý các bạn không được thò tay ra ngoài, không gõ kính, có thể quay video, chụp hình qua cửa kính. Mình theo kinh nghiệm của mình thì mình ráng đứng trước gần cái chỗ tài xế thì mình có thể quay phim chụp hình rất là tiện. Giờ mở cửa là từ 9 giờ sáng đến 4 giờ chiều. Xe bus Safari trong khu bán hoang dã thường chạy liên tục đến giữa buổi chiều. Cho nên bạn tốt nhất nên đến trước 1 giờ để không bị vội vàng và tránh nắng gắt. Thời gian trong ngày tốt nhất để tham quan Safari này là buổi sáng, từ 9 giờ sáng đến 1 giờ là đẹp nhất. Vì sao? Vì trời mát, động vật năng động hơn, chụp hình đẹp, ít mệt. Và buổi trưa nắng thì thú thường nghỉ nên xem sẽ kém thú vị hơn nha các bạn. Bạn sẽ cần từ 3 đến 4 tiếng ở trong đây thì sẽ thoải mái hơn, không có rush. Thời điểm tham quan đẹp nhất ở đây là từ tháng 12 tháng 4, vì thời tiết mát, ít mưa, thú hoạt động nhiều, dễ quan sát. Okay, the first area, this is a house here. Rồi bây giờ mình vô khu thú dữ nè. Coi như mấy con thú là đi thoải mái trong đây hết luôn. Rồi mình sao cho nó ăn được? Có cái người cho nó ăn á, nhưng mà không phải là mình, sẽ có cái bên bộ phận liên quan thì nó sẽ. Rồi bên tay phải mình nè, on your right side. One on your left, one on your right. You can look in both sides. Một bạn vào bên trái á, một bạn đi bên phải. Hai phía luôn. Coi như là mấy con này là sống thoải mái giống như trong rừng luôn á. That's why right now we have someone hiding somewhere in the jungle for sleeping. Nó cũng như trưa đó hả? Vâng, mỗi ngày 20 tiếng rồi. Ồ, mỗi ngày 20 tiếng rồi. Trong rừng này có con gì? Trong này chỉ có hổ thôi. Chỉ có một loài thôi, nhiều loài với nhau. Có sư tử không? Sư tử chỉ có riêng. Là chia khu ra hả? Mấy con ăn thịt nhiều riêng, con của ai không? Rồi bên trái thì luôn. Rồi
Rồi bên trái mình đi ạ. Mình có thể chuẩn bị quan sát tại bên trái đây. Okay, right now when we pass through the gate, you can prepare to look by your left side. The bear on your left very close. Sometimes when the driver go to here, he will give them some banana. That's why the bear always come over to there for looking for the banana. That's what looking for today for them today. Don't have any banana right now. Có khi các bác tài sẽ cho các bạn đấu ở chuối nha. Hay là nó hay tới gần xe để kiếm chuối nhưng mà hôm nay hết chuối rồi. Rồi bên trái bây giờ rất là gần luôn. Rồi nãy giờ mình đi 2 cổng, là cổng thứ nhất là mấy con nai, xong rồi thứ nhì là mấy con hổ, giờ cổng thứ 3 là con gấu ngựa, bây giờ cổng này sư tử. Bây giờ mình chuẩn bị vô cái cổng của sư tử. Bây giờ mình vô cái cổng của sư tử nè, không biết nó có ngủ không ta. Rồi rất may mắn cho mình nha, các bạn sư tử vẫn còn đang thức đây. Đi trước là cô. Cái này là 2 con đực, 1 con cái đúng không? Tại đây là nó sống chung với nhau vậy thôi, chứ bình thường ngoài tự nhiên sẽ là 1 chồng 4 đến 5 vợ đấy. Này nó sẽ biết ở nhau từ bé đó. Cái con một cái lông nhiều là con đực phải không? Có bọt sẽ là cái. Wow, đi sát dễ sợ luôn. Quá sát luôn. Nó ăn cái gì em? Dạ, các bạn sẽ ăn thịt heo, thịt gà, thịt bò, ngày 10 kg ăn. Ngày 10 kg? Một ngày ăn mấy lần mình cho một lần? Ngày thường sẽ là 2 bữa sáng tối. Buổi tối sẽ nhiều hơn, tại vì buổi tối thì nhân viên như vậy là các bạn sẽ ăn sẽ cho nhiều hơn. Có sinh chung với nhau. Có chứ, còn mà 2 con mà cái cuộc người ta này là ở chung với nhau vậy. Bình thường thì nó sẽ ở chung, bình thường là sẽ là một con cực lớn, thế là mấy con nó thêm một tuổi nhất định thì nó sẽ được tuổi hóa đi ra ngoài cái làm riêng. Còn lúc bình thường nó có nếu mà rồi rất may mắn nhà mình nha, một bạn thầy giáo đã nằm ngủ trước dòng xe luôn đây. Yeah, right, big one from the bus by your left side. Rồi bên trái về đây. Cái con này nó ăn cái gì em? Dạ, các bạn sẽ ăn cỏ đây ạ. Ăn cỏ hả? Vâng, mấy con to thì ăn cỏ này. Một ngày nó ăn bao nhiêu lần? Ngày ăn nhiều bữa lắm, 3-4 bữa rồi, một ngày 100 kg rồi đó. Nó ngủ nhiều không? Dạ, ngủ giống như con người 8 tiếng thôi. Ngủ 8 tiếng thôi. Dạ, đi chơi, rồi mình đi chơi với nhau chơi rồi. Trong đây mình có bao nhiêu con đây? 44 ạ. 44 con ở đây. Nó là 20 bạn sinh ra đây. Tuổi thọ nó sống bao lâu? 50 tuổi, 50 năm, 50 tuổi. Wow. 12 đến 18 tháng. Mang thai tới 18 tháng. Dữ vậy đó hả? Một lần em một con đấy hả? Vâng, on your right side, you can see the elect antelope, the biggest antelope in the world. Biggest hả? Biggest Wow. Đó từ đâu đến? Trong Châu Phi đó. Châu Phi ở bên phía đông của Châu Phi. Người ta mình gọi là lý nhân Châu Phi, phía đông Châu Phi. Đi cái này không khỏi đi Châu Phi. Tại vì cái này là mô phỏng của Châu Phi mà. Hầu như mấy con vật đây là hầu như là bên Châu Phi. Cái là bên Châu Phi người ta là safari, là hoàn toàn hoang dã, còn bên con là khu vực bán hoang dã thôi, nó là trung tâm bảo tồn. Vậy an toàn hơn. Vâng, an toàn thì các bạn được mặt chứ như ở Việt Nam mình sống ở ngoài là rất sống nó quyến luyện đấy. Even from safari right now, we have about 44 rhino and 20 of them were born in here. That's why you can see a lot of baby who go with their mother on this area. Hiện tại safari của tụi em đang có tới 44 bạn chị á, trong đó có 20 bạn được sinh ra đây rồi. Đó chính là lý do mình gặp được rất nhiều cặp mẹ con di chuyển chung với nhau trong khu vực này. Và rất nhiều linh dương trong phi đây ạ. The Eland Antelope. Rồi bên tay phải mình đây. On your right.
Tip để explore, khám phá safari này nha các bạn. Các bạn vô thì các bạn nên đi cái Yellow Line first, rồi hãy đi Red Line nha. Đây là kết thúc chuyến tham quan của mình ở Vinpearl Safari. Mình đi cũng khoảng 2 tiếng rưỡi thôi, vì mình không có đi nhiều những cái điểm bên zoo, tức là Yellow Line đó. Và sau khi mình đi xong thì ra cái trạm xe bus, mình sẽ đứng chờ xe bus để trở về lại khách sạn. Bạn có thể để ý trên cái bảng của chỗ trạm xe bus đó, bạn ở đâu thì bạn phải nhìn biết cái line của mình đi về là chuyến xe bus nào, hoặc là các em nhân viên ở đó, các bạn có thể hỏi em là đi chuyến xe bus nào cho đúng tuyến để về lại khách sạn của mình nha. Rồi bây giờ mình mướn chiếc xe điện chạy nè, xe này của VinFast luôn nè, 50.000 một giờ nè. Đó. Đây là mình đến cái Grand World nè. Mình đi xe bus từ Vinpearl Wonder, Vin Wonder đi ra đây. Rồi mình sẽ mướn chiếc xe điện này chạy một vòng Grand World vào buổi tối để các bạn xem những hình ảnh buổi tối ở Grand World nha. Grand World ở Phú Quốc người ta còn được mệnh danh nó là thành phố không ngủ. Grand World này thì nằm ngay ở Bắc đảo, là khu vui chơi nè, mua sắm, giải trí, mở cửa 24/7, nổi bật nhất về kiến trúc châu Âu rực rỡ, kênh đào lãng mạn và không khí sôi động cả ngày lẫn đêm nha các bạn. Khi bạn đến Grand World thì bạn nên đi đâu? Thứ nhất là kênh đào Venice, một khu check-in rất là nổi tiếng, có thuyền gondola chạy dọc kênh, đẹp cả ngày lẫn đêm. Còn nhưng mà nếu mà các bạn đi đến được buổi tối thì đèn lung linh, và mình sẽ có thông tin về cái kênh đào này, cái thuyền gondola trong cái video này khúc lấy nữa. Các bạn mình cũng sẽ để trong description cái vé như thế nào để các bạn tham khảo nha. Rồi sau đó thì lúc đó mình đi không có nhiều giờ cho nên mình cũng không có đi thử cái trải nghiệm cái gondola đó. Vì lúc đó mình đến thì sắp hàng tới 45 phút 1 tiếng cho nên mình không có trải nghiệm. Rồi ở đây mình thấy là có luôn cái Teddy Bear Museum, là bảo tàng gấu Teddy Bear. Nếu mà các bạn có con nhỏ, em nhỏ thì cũng có thể tham quan điểm này. Thì điểm này tham quan từ 45 phút tới 1 tiếng. Sau đó các bạn đi ra quảng trường phố đi bộ, khu kiến trúc phong cách theo kiểu châu Âu cổ điển, có nhiều quán cà phê, trà sữa, bar, kem. Tối thì có biểu diễn đường phố âm nhạc nha các bạn, nếu mà các bạn đi vào ngày cuối tuần. Ở đây thì cũng có cái khu mua sắm và rất là nhiều nhà hàng Việt, Âu, hải sản, chợ đêm Mimi để mua quà lưu niệm. Nhưng lúc mình đi thì chợ đêm không có, bởi vì mình nghĩ là không phải là ngày cuối tuần. Có nhiều quán ăn thì giá rất là phải chăng, không có chặt chém. Ở Grand World này thì miễn phí, không có đóng, phải trả tiền vào cửa, và mở 24/7. Buổi tối đi thì lên đèn đẹp cực kỳ luôn, kiến trúc kiểu trời Âu giữa lòng đảo, rất nhiều góc sống ảo phù hợp với mọi lứa tuổi như các bạn. Để cho thoải mái thì bạn có thể dành từ 2 đến 3 tiếng explore Grand World này. Bạn có thể dạo chơi, chụp hình, ăn tối. Ban ngày thì nó cũng có vẻ đẹp của ban ngày, có những activity ban ngày, và ban đêm thì đèn lên rất là đẹp. Thời điểm đẹp nhất và vui nhất để tham quan Grand World sẽ là từ 6 giờ tối đến 10 giờ tối. Đặc biệt ở đây là có khu là Tinh Hoa Việt Nam, mở cửa buổi sáng lẫn buổi chiều. Buổi sáng thì các bạn có thể đi đến tham quan vào cửa miễn phí, và có những cái mini show như thí dụ như lễ mở cổng thành nè, trình diễn múa rối nước, trình diễn cổ nhạc, diễn suốt từ sáng tới chiều. Còn buổi chiều thì 4 giờ rưỡi thì các bạn phải mua vé vào, và trong này thì nó có một cái gọi là big show, là show chính thì từ 8 giờ 15 đến 9 giờ tối mỗi ngày. Nếu mà các bạn đi vào mùa lễ tháng 12 thì các bạn nên đặt vé trước, và khoảng 7 giờ rưỡi các bạn phải nên đến kiếm chỗ để giữ chỗ ghế ngồi nha.
Giá vé đó, người lớn á, thì khoảng 300.000 một vé, trẻ em thì 230.000. Người senior là cao tuổi á, 60 tuổi trở lên á, thì 230.000 bằng vé với trẻ em. Trẻ em dưới 1 mét thì được miễn phí. Bây giờ thì mình xin giới thiệu với các bạn với một cái điểm check-in đẹp và độc nhất trong khu vực du lịch này. Đó là cấu trúc tre, hay còn gọi là Bamboo Legend, ở Grand World Welcome Center tại Grand World Phú Quốc nha các bạn. Đây là một công trình kiến trúc tre nổi bật ngay quảng trường trung tâm của Grand World Phú Quốc, hay là nó còn gọi là nó nằm trong cái khu là Phú Quốc United Center. Đây không chỉ là điểm sống ảo mà là tác phẩm nghệ thuật kiến trúc văn hóa của Việt Nam, được làm từ hơn 42.000 cây tre chọn lọc từ vùng Tây Ninh, chiều cao gần 15 mét, diện tích hơn 700 mét vuông và có mặt nền phản chiếu tạo hiệu ứng ánh sáng rất đẹp. Được thiết kế bởi kiến trúc sư tre nổi tiếng quốc tế Võ Trọng Nghĩa. Một số điểm nổi bật về cái công trình này đó là kết cấu tre liên kết bằng dây và chốt tre không dùng quá nhiều vật liệu nhân tạo. Không gian rất thoáng, ánh sáng tự nhiên lọc qua lớp tre tạo bóng mát đẹp, đồng thời có tính thông gió tự nhiên nên dù lớn vẫn mát mẻ và không cần điều hòa. Đây là một trong những tọa độ chụp ảnh đẹp nhất tại Grand World Phú Quốc nha các bạn. Ban ngày thì ánh sáng tự nhiên xuyên qua từng lớp tre tạo ra bóng và màu sắc rất nghệ. Còn chiều xuống hoàng hôn và buổi tối, ánh đèn làm nổi bật cấu trúc tre độc đáo phản chiếu trên mặt nước quanh công trình. Hoa Việt Nam, Grand World nè. Khi bạn đến thăm viếng The Bamboo Legend thì là free, không có tốn tiền vé nha các bạn. Các bạn có thể đến chiều để có thể chụp hình buổi chiều và buổi tối luôn. Coi như là coi như là buổi sáng thì người ta bán luôn ở đây. Coi như 9 giờ sáng đến 4 giờ chiều là coi như là vô tham quan thôi. Rồi buổi chiều tối đến chiều tối á, mua vé để vô coi show. Rồi cảm ơn em, không có giờ cho nên phải bữa khác. Nếu mà mỗi ngày phải không? Rồi cảm ơn em. Cái này nó mở từ 9 giờ sáng đến 4 giờ chiều là để vô tham quan, còn nó có bán đồ lưu niệm này nọ trong đó, không có cần mua vé. Từ 4 giờ chiều đến 9 giờ tối thì nó có show thì phải mua vé. Ban ngày thì không có show thì mình vô mình coi thôi. Mà cái này là nó mở everyday. Rồi cái này là cái quầy để bán vé đi tàu Venice nè. Water taxi là 9 giờ tới 12 giờ rưỡi, 2 giờ chiều cho tới 9 giờ tối. Bao nhiêu một người đây? Cái này bao nhiêu một vé vậy em? Dạ 230 một vé. 230 một vé và đi một vòng hết bao nhiêu lâu? Dạ khoảng tầm 10 đến 15 phút. 10 đến 15 phút được đi bánh một vòng luôn hả? Dạ đúng rồi. Giờ sắp hàng kiểu này là chờ bao lâu? Dạ chờ chắc hiện tại cao điểm giờ từ khoảng 45 đến 1 tiếng. Bây giờ là giờ cao điểm hả? Giờ nào giờ bán? Bán buổi sáng. Em mở 9 giờ sáng đó hả? Đến 12 giờ rưỡi. Xong nghỉ trưa tới 2 giờ đó hả? Đó là giờ buổi sáng là thường Ok, cảm ơn em. 230 một vé đi 2 chiều, nhưng mà nó mở cửa từ 9 giờ sáng đến 12 giờ rưỡi trưa. Xong rồi đi một vòng thì hết á, như turn lại là khoảng 15 tới 20 phút. Mở cửa là 9 giờ sáng đến 12 giờ rưỡi trưa, xong rồi nó nghỉ trưa tới 2 giờ, mở tới 9 giờ tối. Mà giờ này là giờ cao điểm thì sắp hàng dài khoảng từ 45 phút đến 1 tiếng. Rồi còn nếu mà muốn không có đông á, đi sáng 9 giờ sáng vừa mở cửa. Chỗ này nãy mình mướn xe Honda nè, xe hai bánh nè, 50.000 giờ. Đi vào chút xíu nữa. Giờ mình đi ra xe bus đi về lại Vinpearl. Trở lại trạm xe bus để chở mình về lại khách sạn nè. Mình coi cái map thì mình biết mình đi tuyến đường nào. Thì mình muốn về lại Vinpearl Wonder World thì mình sẽ đi tuyến V4. Rồi coi như là mình cái bến xe bus này của Vinpearl nó chở mình ra đây rồi. Vinbus á
Mình xuống đây thì có thấy cái xe này là có thể là leo lên, là có thể chở đi hết Grand World. Dạ đúng rồi. Cứ 15 phút là có một chiếc xe. Rồi em dừng mấy trạm ở đây? Dừng 26 trạm chị. Hả? Dừng 26 trạm. 26 trạm? Mỗi bên là mỗi bên 13 14 trạm. Wow. Nó có hai bên. Nó có 2 triệu trạm á. Bên này bên trái và bên phải. Wow. Chừng 20 mỗi bên 13 trạm. Dạ đúng rồi. Rồi lớn dữ vậy đó hả? Dạ. Hồi nãy không biết, đi ra mướn chiếc xe hai bánh chạy. Mình đi như vậy thì mình cũng chẳng biết dừng ở đâu, đi đại thôi. Còn đây đi theo xe này thì mình sẽ biết chỗ nào điểm dừng phải không? Dạ đúng rồi. Rồi mỗi một điểm dừng là cứ 15 phút là có một chuyến. Dạ đúng rồi. Rồi cảm ơn em nha. Đây nè là Grand World Welcome, Grand World túc túc nè. Xe này đi miễn phí nè, cứ 15 phút là có một chuyến nè. Nó dừng 13 điểm một one way, có nghĩa là 2 chiều là 26 điểm, cứ 15 phút có một chuyến. Nó được free, ai lên cũng được. Này nó free cho public luôn, cho nên là nếu mà đi xe Vinbus xuống đây thì có thể nhảy lên xe này đi, không phải tốn tiền. Rồi cái xe bus này á là cứ mỗi của nó chở xe Vinbus nè thì nó chở mình đi về mấy cái điểm của Vinpearl, nhưng mà cứ nửa tiếng có một lần. Không, cái nửa tiếng đó là giờ nửa tiếng đó thì tính từ khách sạn, mới tính từ khách sạn cho đến đây thì sẽ là giờ lẻ, cho nên là mình phải nhìn cái tuyến đường của mình. Thí dụ mình đi về Vinpearl Wonder World thì là tuyến V4 đó. Thì khi mà mình xuống á, thì có rất là nhiều người tài xế chạy túc túc á, như vậy nè, người ta sẽ mời mình đi thì khoảng 200.000. Nhưng mà nếu mình biết á, thì mình có thể đi xe túc túc mà free nè. Xe này nè là cứ 15 phút có một chuyến và nó dừng 13 điểm đó. Nếu mình biết, hồi nãy mình không biết thì mình chạy qua mình mướn thuê xe điện 2 bánh, chạy cũng rất là thú vị luôn. 50.000 một giờ thì cũng good. Coi như là nếu mà ai muốn đi Nội khu nha. Nó gọi là nội khu. Okay. Ngoại khu. T1 là nội khu, là đi vòng vòng đây thôi. Còn nếu mà muốn đi ra khỏi ngoại khu thì là T2. T2 là mình xuống đây á, thì mình đón xe bus 17 Dương Đông. Dương Đông chợ đêm, sân bay luôn. Rồi đây là cái villa ở Vinpearl Phú Quốc mà mình ở nè. Bây giờ chuẩn bị đi về, ở 3 đêm ở đây rồi. Đây cái phòng này có 3 phòng, cái villa 3 phòng. Đây là một trong những cái nhà tắm ở đây cho guest thôi, không có bathroom, không có chụp chỗ tắm gì hết. Đây là cái phòng đây. Khi mình đi vô á, nó có để cho mình luôn dép nữa nè, để mang nè, xong rồi dép đi biển nữa nè, đầy đủ. Rồi cái phòng ở đây, đây là phòng thứ nhất. Phòng thứ nhất ở đây nè, có nhà tắm đồ đàng hoàng. Đó là phòng thứ nhất ở đây nhé. Đây là phòng thứ nhì. Cái phòng này thì để coi nó có cửa sổ ra không. Cửa sổ ra bên hông nhà. Đây là bathroom. Ở 6 người mà mình chỉ có 4 người bữa nay. Rồi cái này là nhà bếp. Đó, phòng rộng mênh mông luôn. Đây là phòng khách. Và phía sau mỗi căn villa này thì đều có hồ bơi. Hôm qua mình bơi ở đây nè, nước thấy vậy thôi chứ mà rất là sạch. Mình rất là thích cái hồ nước này luôn á, tại vì mặc dù nó nhỏ nhưng mà nó không có clorot, không nghe mùi được clorot. Đây là phía sau nè. Đó. Ở đằng sau đây là có cái hồ sen. Hoa sen, hoa súng như đây. Đó.
Đây là cái phòng master bedroom nè. Đi ra thẳng ra ngoài được luôn. Hôm nay là tháng 12 mà tương đối mát, không nóng lắm. Nhưng mà ở trong nhà mát hơn. Có máy lạnh. Đó. Phòng mênh mông. Đây là cái phòng master bedroom nè, nhìn ra ngoài luôn nè. Đó, 3 phòng. Bathroom rộng rãi nè. Sáng nay mình ăn sáng ở trong Vinpearl nè. Ăn sáng ở buffet nè. Bây giờ chia tay Vinpearl Phú Quốc. Quá trời đông luôn, quá trời lớn luôn, rất là nhiều đồ ăn luôn. Thường đi những nước châu Á đó, đồ ăn mà hotel mình book thường nó có include breakfast. Mà breakfast phải nói là you can ăn no nguyên một ngày luôn. Breakfast buffet. Goodbye Vinpearl Phú Quốc, một trải nghiệm khách sạn 5 sao thật là tuyệt vời. Khách sạn trang trí lộng lẫy, đẹp, sạch sẽ, nhân viên thì ân cần, tử tế, lễ phép, nhà hàng, đồ ăn thì quá ngon. Và khách sạn cũng đã rent một chiếc xe bus thiệt là lớn để chở chỉ có 2 gia đình đi ra phi trường thôi. Từ khách sạn ra tới phi trường khoảng 45 phút tới 1 tiếng. Và mình may mắn gặp được cái anh tài xế này rất là vui vẻ. Mời các bạn lắng nghe những câu hỏi của mình với anh tài xế nha, để học hỏi thêm về Phú Quốc ha. Nhưng mà bây giờ có cái có ngành du lịch thì dân ở đây chắc cũng sống đỡ ha. Thì có du lịch thì dân đỡ đi làm cái ngành nghề kia hơn. Nhưng mà người ta vẫn còn đi câu cá chứ hả? Dạ, vẫn còn. Người mà người ta không có điều kiện thì ta vẫn còn đi đánh bắt. Ồ, vậy Phú Quốc này cũng nổi tiếng về trồng tiêu hả anh? Dạ. Có thời điểm tiêu đó mai một quá họ phá nhiều rồi. Sao rồi có thời điểm mà đất sốt đó họ bán hết rồi. Cái đảo này có hay bị bão không vậy anh? Ở đây là rất ít. Tại vì nó nói chung là nằm ở trong cái vịnh đó ra nó cũng đỡ. Ở đâu bị dưới đây cũng không có. Cái đó nếu mà mình đi ở đây mà thời gian mình ở đây lưu trú đâu thì mình muốn đi vòng vòng thì mình thuê hẳn một chiếc xe mình cứ đi mình muốn đi đến đâu họ chở mình đi đến đó. Nó có cái chỗ mà cho mình con đi làm nước mắm của mình. Dạ có hết, nó sẽ chở mình vô những cái điểm tham quan đó hết. Ở đây là nước mắm gì nổi tiếng nhất? Ở đây thì nước mắm nổi nhất là nước mắm Khải Hoàng. Đó là cái thương hiệu từ trước tới giờ. Khải Hoàng. Nhưng mà bây giờ nó có nhiều lên những cái thương hiệu mới. Hồi xưa giờ Còn mà trước đây thì chỉ có Khải Hoàng. Khải Hoàng. Ủa còn cái nước mắm là cái chai nó ghi là nước mắm Phú Quốc Sư Tử Ba gì đó là không phải từ đây à? Dạ không. Cho nên là nó cũng có từ đây nhưng mà nó có nhiều cái chỗ khác. Bây giờ nó tới 3-4 cái nhà thùng nước mắm rồi. Nhưng mà cái ngành nước mắm ở Phú Quốc này vẫn còn nhiều ha anh? Dạ. Nếu mà đi thăm nhà máy chắc nhiều chỗ lắm ha? Dạ, nó có 3-4 điểm nhà máy nước mắm. Nếu mà muốn đi nhiều điểm ở Phú Quốc này thì anh nghĩ bao nhiêu ngày thì đủ ha? Mình đi cái tour không cần dài, chỉ có 3 đêm, 3 ngày 4 đêm, 3 đêm 4 ngày vậy đó là mình đã đi hết rồi. Bây giờ bỏ ra một ngày thuê hẳn một chiếc xe 16 chỗ nó chỉ có mất hơn 1 triệu. Thì là mình đi là gần giá hết cái đảo. Những điểm nó vui chơi dưới kia như chỗ mình ở mình không muốn thì mình cứ thuê ra mình đi ra ngoài. Muốn đi du lịch hoang dã thì mình đi xuống thuê những xe đó mình đi xuống những cái làng chài. Muốn nó có những cái chiêu điểm nó view nó khỏe hơn. Nó hồn màu hết. Từ Phú Quốc này mình qua Hà Tiên cũng gần lắm phải không anh? Nếu mình đi tàu cao tốc thì mình mất 1 tiếng 45. 1 tiếng 45 phút. Nếu mà mang cả xe ô tô đi thì phải đi phà thì mất 2 tiếng rưỡi. Ồ, nó có phà để đi xe ô tô qua luôn hả? Có xe tại chậm Tết nhưng mà xe này cũng chẳng đi từ nữa hả? Vậy hả? Ồ, bây giờ vẫn còn phà hả? Chẳng còn. Là khách Sài Gòn họ đi rồi qua đây họ đi thẳng xe này xuống phà đi qua đây luôn mà. Ồ, vậy hả? Là người ta chạy qua đây luôn hả? Có cái tour qua đây luôn xe phà. Bây giờ vẫn còn phà ha? Dạ, vẫn còn. Tại vì không có phà đâu có di chuyển cái phương tiện xe cộ. Mình
trồng được rau gì sao? Ở đây trồng không đủ cung cấp. À, Tại giống như cái vùng đất ở đây họ trồng thì họ phải đầu tư rất nhiều, họ phải mua phân bò từ đất liền qua nữa. à, Nó cái dạng đất đỏ ba gian, đất sỏi cát không mà nó không có tốt. dạ, Họ phải đầu tư họ mua cho nó, cho nên họ trồng cái số lượng nhỏ chứ không dám đầu tư nhiều. dạ. Nên là đa số là hàng hóa rau củ quả là phải từ đất liền cung cấp qua. À, từ đất liền cung cấp qua. Phú Quốc là mình đi vô đất liền là cái đạo là cái chỗ thành phố nào là gần nhất? Hà Tiên. Tiên gần nhất. À, Hà Tiên gần nhất. Hình như nó cũng có cái cao tốc đi vô tới Cà Mau luôn rồi phải không anh? Rạch Giá. Hà Tiên với Rạch Giá. Vài bữa có thể cái cầu Rồi từ đó nó mới có Rạch Giá Cà Mau, Rạch Giá Cần Thơ. Đây là phi trường Phú Quốc nè, cũng lớn cái sợ không? Đang xây thêm nè. Rồi, đây là phi trường Phú Quốc. Ta-da! Ở đây chỉ có 2 hãng máy bay, bay là Vietjet với Vietnam Airlines thôi phải không anh? À, hình như Vietjet có nhiều chuyến bay hơn hả? Vietnam Airlines phải không ta? Đó. Đang ngồi chờ chuyến bay nè, 1 tiếng rồi máy bay cửa số 12 nè. Đi Vietjet nè, ở đây đó là vẫn đi xe bus đi ra máy bay nè. Đến đây thì mình xin khép lại 3 ngày khám phá đảo ngọc Phú Quốc của mình. Trong khám phá Phú Quốc mình chia làm 2 phần. Phần thứ nhất thì mình giới thiệu về VinWonder and Vinpearl Wonder World Hotel. Phần thứ hai mình giới thiệu về Vin Safari and the Grand World. Nếu các bạn thích video của mình thì nhớ nhấn like, comment, share and subscribe để coi tiếp những video kế của mình nghe. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế. Chúc các bạn một ngày vui. Thank you. Bye now.